Xin chào anh em nhé. Ở video trước, video thứ này hôm trước mình đã hướng dẫn anh em đăng bài lên website rồi nhá, đăng bài với WordPress ấy. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ thêm và hướng dẫn anh em thêm 3 cách để mà tự động hóa đăng bài website. Với cách thứ nhất thì anh em có thể xem nhé, từ một đường link cố định này, tự động crawl đường link cố định đấy về và viết bài lên web của anh em. Có thể là crawl bằng bài viết của đối thủ này, crawl những cái bài viết tin tức mới nhất này, anh em cho là phù hợp với ngành nghề của anh em. Hoặc là anh em có thể là crawl một bài từ một đường trang báo với bài viết mới nhất và nó sẽ tự động check xem bài viết nào là bài viết mới nhất và bài viết đấy đã đăng bài chưa. Nếu đã đăng bài thì nó sẽ không làm gì cả, và nếu nó chưa đăng bài thì nó sẽ tự hiện đăng bài và viết lại content của bài viết đấy đăng bài. Thì cái hệ thống này nó sẽ tự động nó sẽ viết luôn mọi người nhé. Và một cái thứ ba hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em luôn là đăng bài theo keyword, tức là anh em chỉ nhập keyword vào và tự động nó sẽ research xem top 1 đến top 5 hoặc là top 10 những bài viết ở trên top 1 của Google, thì bắt đầu nó sẽ đọc lại toàn bộ những bài viết đấy và nó sẽ cho AI agent viết lại toàn bộ và đăng bài, tạo hình ảnh tương tự và có thể là chèn thêm cả logo banner của anh em vào luôn nhé. Và mình sẽ hướng dẫn thêm anh em về cách lập chỉ mục với website với sitemap nhé. Thì anh em có thể xem kết quả nhé. Thì ví dụ như là mình đã tạo ra một con trợ lý hàng ngày này, cứ đến ngày đến giờ, ví dụ nửa đêm nó cũng đăng bài luôn nhé. Anh em có thể thấy này, cứ 0 giờ nó cũng đăng bài này, 0 giờ 0 giờ 11 nó cũng đăng bài, cả ngày cả đêm luôn. Và anh em có thể xem cái phần đăng bài nó đăng ở đây. Ví dụ như ngày hôm qua đây là mô hình AI của Meta, là những cái bài viết mới nhất nhé, những cái bài viết mới nhất về công nghệ AI ở trên thế giới, và nó có thể là tự động nó viết bài và chuyển thành tiếng Việt và nó sẽ đăng bài lên web của anh em. Đấy, thì ở video này mình sẽ hướng dẫn cho anh em toàn bộ cái quy trình này nhé. Bắt đầu một workflow ấy thì anh em truy cập giúp mình vào cái trang là revitapi.com nhé. Thì ở hệ thống của Revit API ấy, thì mình có tất cả các model và tất cả các hệ sinh thái, như là anh em có thể là lấy API key cho N8N này, thực hiện các tác vụ download hoặc là crawl bài viết này, research này, bài viết, hoặc là có rất là nhiều tác vụ, hoặc là add banner vào hình ảnh các bạn nhé, edit video, edit tự động edit hình ảnh. Có rất là nhiều cách thì anh em có thể xem ở cái tài liệu là tài liệu doc.revitapi.com giúp mình. Đấy, thì đây là toàn bộ những cái hệ thống mà hướng dẫn cho anh em sử dụng API cho N8N. Tiếp theo về hệ sinh thái của Revit API ấy, nó bao gồm có cả N8N nữa. Thì anh em chưa có tài khoản N8N hoặc là anh em chưa biết setup sell hot N8N thì em có thể truy cập vào đây giúp mình, là trang là n8n.revitapi.com. Anh em đăng ký đăng nhập như bình thường giúp mình với nhá. Thì mỗi anh em tạo được một subdomain với tương tự như thế này. Anh em có thể chọn gói là 79 hoặc 179. Đối với những anh em mà mới học thì có thể chọn gói 79, còn những anh em mà thực hiện lâu dài rồi anh em có thể chọn gói 179.000, gói standard giúp mình với nhá. Chọn theo đúng subdomain của anh em. Ví dụ như mình chọn là Thùy Linh thì nó sẽ tự động nó sẽ ra một cái subdomain là thuylinh.revitapi.com. Tiếp tục về hệ sinh thái của Revit API thì mình có một con là API dubbing dịch và lồng tiếng, thì anh em có thể tham khảo ở trang là dub.revitapi.com. Anh em đăng ký đăng nhập như bình thường và tạo tất cả dự án ở đây. Anh em có thể là dịch toàn bộ tất cả các ngôn ngữ ở trên thế giới và dịch sang tiếng Việt, dịch video mọi người nhé. Lựa chọn ngôn ngữ đầu vào này, tự động tải video là các nền tảng luôn, và mọi anh em chọn ngôn ngữ đầu vào, chọn giọng đọc, ví dụ như mình hay chọn là giọng của Chân Ngọc. Xin chào, mình có thể giúp được gì bạn? Đấy, thì với video tối đa anh có thể dịch được là video tầm 2 tiếng anh em nhé. Đấy, quay trở lại tiếp tục đối với hệ thống sinh thái của Revit API thì mình có thêm một con là AI tạo ảnh. Thì cái con AI tạo ảnh này, app.revitapi.com, anh em có thể là tạo từ hình ảnh này, text to image, image to video. Đấy, và ở đây mình đang sử dụng các model tạo ảnh như là Nano này, Sedan này, Plug này, Grok này, Link này, OpenAI này, ChatGPT đấy ạ. Có rất là nhiều model tạo ảnh. Thì cái AI này nó giúp anh em tự động tạo ảnh và đăng bài lên website. Anh em phân biệt giúp mình hai trang web là app.revitapi.com và n8n.revit và revitapi.com nhé. Hai cái phần này, con app này là chuyên tạo ảnh, tạo video bằng AI. Còn cái kia là chuyên edit video, tạo text to speech và các model như là download hoặc là chỉnh sửa hình ảnh mọi người nhé, chỉnh sửa video nhé. Hai model này là hai model khác nhau. Thì anh em có thể là xem API ở đây. Đấy, và có tích hợp cả API cho anh em. Có anh em có thể là chạy theo những cái bảng giá, ví dụ như là anh em nào chạy tool đấy, tại tool bản unlimited đây, anh em có thể chọn cái gói là 1.6 triệu này nhá. Chạy không giới hạn này, 15 luồng cho anh em luôn. Đấy, và anh em cứ xử lý đồng thời và chạy 24/7 luôn. Đấy, thì anh em nào có nhu cầu mà chạy tool thì có thể là sử dụng cái gói là unlimited này. Quay trở lại đối với N8N ấy thì anh em truy cập lại giúp mình là cái hệ sinh thái của Revit API nhé. Anh em đăng cập nhập đăng ký ở đây và anh em lấy API key ở trong phần cài đặt nhé. Để bắt đầu một workflow ấy
quay trở lại đối với N8N này để bắt đầu một workflow. Anh em ở những video trước mình có hướng dẫn rồi, để bắt đầu là mình có một cái trigger. Thì để trigger này nó chạy liên tục và anh em đăng bài lên web liên tục hàng ngày hàng giờ ấy, thì anh em sử dụng cái nốt là schedule giúp mình với nhá. Mình đang để là cứ 1 phút nó sẽ quét một lần. Anh em nào có nhu cầu thì anh không cần đăng bài nhiều ấy, thì anh em chỉ cần để là 1 giờ nó quét một lần cũng được nhá. 1 giờ hoặc là cứ 6 giờ nó quét một lần. Anh em chọn ở đây 1 giờ này, và đây chọn là 6 giờ nó quét một lần. Mình sẽ hướng dẫn cho anh em là đầu tiên là sẽ nhập theo keyword và research nhá mọi nhá. Thì anh em chọn này. Đây là cái file Google Sheet mẫu. Thì ví dụ nhá, anh em nhập cái keyword ở đây là hòa giải tranh chấp đất đai, chờ đăng này. Thời gian mình sẽ để là thời gian hiện tại trừ đi 1 phút, tại vì mình đang test mà. Hôm nay là ngày 15. Đấy, thì nó sẽ trả cho mọi người một cái item ở trạng thái chờ đăng là cái keyword ở đây là hòa giải tranh chấp đất đai. Sau đấy nó sẽ format thời gian. Sau đấy nó sẽ lọc mọi người nhé, lọc xem cái thời gian nào là thời gian trước hoặc là bằng với thời gian hiện tại. Tiếp tục nó sẽ check thời gian, ở đây mình đang để là nó sẽ check thời gian trong vòng 1 phút 1 đến 3 phút mọi người nhé. Thì anh em là thấy thời gian hiện tại trừ đi 1 đến 2 phút là nó sẽ ra, nó sẽ chạy nhé. Execute này. Tiếp tục cái mắt này là đúng thì bắt đầu là nó sẽ trả cho mọi người là tiếp tục nó sẽ đi đến cái phần là update là đúng cái thời gian hiện tại rồi, đúng thời gian hiện tại và nó sẽ chạy. Nếu mà nó sẽ là full thì nó sẽ không chạy mọi người nhé. Đấy, tiếp tục này, mình sẽ update cái file này lên ở trạng thái là thực hiện chạy. Tiếp tục mình sử dụng một cái nốt là search URL. Thì mọi người dùng cái endpoint này giúp mình với nhá. api.previt api.com page search URL. Thì cái file này mình chưa up lên file doc thì hôm sau mình sẽ up để anh em có thể xem. Và cái phần content ấy nó chính là cái phần keyword, cái phần body ấy. Phần API thì anh em lấy như hai hướng mình đã hướng dẫn rồi. Anh em vào cái trang là revitapi.com, anh em sao chép cái phần này. Một là anh em có thể là tự động là bật header này lên. Đấy, name là x API key và value nó chính là cái API key của anh em, và anh em paste vào trong đây. Thì ở đây mình dùng cách thứ hai nhá, chọn cái này, cái thứ ba này, header này. Đấy, và cái này là mình có thể là dùng được rất là nhiều trường hợp. Thì bắt đầu là mình sẽ research cái phần content này, hòa giải tranh chấp đất đai ở trên Google mọi người nhé, và mình sẽ trả ra 5 kết quả. Thì anh em có thể là trả ra 10 kết quả ở đây. Thì khi nó chạy xong đây, nó sẽ ra là top 5 bài viết về liên quan đến cái keyword này. Đấy, nào là thư viện pháp luật này, dịch vụ công GOV này, luật Việt Nam này. Đấy, đây là những cái bài viết mới nhất và bài viết top 1 đến top 5. Nó sẽ ra được 5 cái này. Đây nhá. Tiếp theo nó đã ra được mọi người được 5 cái trường này rồi. Bây giờ mình sẽ speed out để cho nó ra thành 5 item. Thì anh em chỉ việc kéo cái phần URL này vào đây, speed out. Thì nó sẽ trả cho anh em là 5 item, nó tương đương với 5 bài viết mọi người nhé, 5 link bài viết, và mình sẽ sử dụng một cái nút loop để nó đọc toàn bộ tất cả 5 item đấy luôn. Đấy, và sử dụng cái website crawl này thì anh em quay trở lại cái phần đọc. Và cái video này mình đã hướng dẫn anh em ở video đây mọi người nhé. Mình đã hướng dẫn anh em ở cái video này xây dựng hệ thống fanpage tin tức 100% và hướng dẫn anh em sử dụng cái nốt này. Thì anh em quay trở lại cái phần đọc ấy, đấy mọi người, crawl and search này. Đấy, mọi người copy toàn bộ cái phần này. Đấy, ví dụ mình đang đọc bài viết đúng không? Mình đang đọc bài viết đúng không? Thì bây giờ mình sẽ sử dụng cái mode là mode article. Mình sẽ copy toàn bộ cái này và quay trở lại đối với N8N. Và anh em chọn cái nốt là nốt HTTP import CIM. Đấy, thì ở đây nó bây giờ anh em chỉ cái việc là thay API key này, thay đường link URL anh em muốn đọc này, và sử dụng cái mode này thì tự động nó sẽ trả cho mọi người là tất cả 5 cái bài viết và nó đã chạy ra rồi. 5 cái bài viết top 1 đến top 5 đấy. Thì đây là một trong những cách mà anh em có thể là lấy viết bài theo keyword mọi nhá. Anh em có thể là viết bài từ keyword này và viết được bài, và nó sẽ trả cho mọi người một cái bài viết như thế này. Đấy, kiểu như thế này mọi người nhé. Và nó sẽ tự động nó sẽ chèn internal link cho anh em luôn. Có một vấn đề ở đây là anh em làm sao ở đây anh em có khoảng tầm rất là nhiều danh mục đúng không? Đấy, anh em quản lý theo danh mục. Nhưng đối với ở trên WordPress, ở phần danh mục ấy thì nó sẽ không tự động được. Thì anh em ấn vào expression thì ở đây anh em phải lấy được cái phần ID nhé. Đây, mọi người thấy này, theo tên hoặc là ID. ID thì nó sẽ dùng ở expression, thì làm sao anh em lấy được cái ID đối với từng ID và từng cái phần danh mục. Tại vì ở trên web của mình có rất là, anh em có thể thấy này, có rất là nhiều danh mục thì mình không biết được viết nào. Thì làm sao để lấy được ID? Thay cái này bằng đúng cái phần domain này nhá, em xem nhé. Nhớ chụp lại cái này, nhờ ChatGPT nó dịch cho được. Domain của anh em này, wJSON này, w này, v2 này, catalog này. Đấy, anh em execute thì get nhé, mọi người chờ get nhé. Thì đây mọi người thể thấy này, đối với cái catalog là automation N8N thì ID nó sẽ là 5. Đấy, chưa phân loại nó sẽ là ID nó sẽ là 1. Lồng tiếng dubbing đấy, dubbing giọng nói đấy, ID sẽ là 6. Đấy, mình đang có rất là nhiều ở trong đây. Thì anh em tạo giúp mình là một cái là quản lý
Và khi nào anh em chọn ở đây thì nó sẽ hiện ra là cái ID có từng danh mục, và anh em sẽ kéo cái phần ID này vào trong cái phần là đăng bài. Đây, kéo vào trong đây, thế là xong mọi người nhé. Thì cái này mình cũng có hướng dẫn rồi, anh em cứ làm nhiều thì nó sẽ tương tự và sẽ hiểu thôi. Và đấy nó sẽ là một cách là anh em đăng bài từ content, đăng bài website từ keyword và research nhé. Research. Cách thứ hai là anh em có thể là đăng bài theo bài viết mới nhất. Thì bây giờ mình sẽ mở cái file Google Sheet lên này. Anh em chọn là danh sách kênh. Thì đối với mình đang ở đây, mình đang có là một cái kênh là cái bài báo đi. Đây, mọi người vào công nghệ này, nó sẽ tự động nó sẽ check toàn bộ những cái bài viết mới nhất ở trên cái trang là tuổi trẻ.vn chẳng hạn. Mình sẽ test nhé. Đấy. Đây, mình đang có 4 cái trang là Vietnam Express này và các trang tương tự ở báo nước ngoài này. Và nó sẽ trả cho mọi người cái bài viết mới, ví dụ như là VN Express mới về công nghệ AI, về khoa công nghệ đấy. Thì bắt đầu mình sẽ loop từng item một. Đấy. Và mình sẽ sử dụng một cái node cũng là ở trong cái doc.private API, nhưng mà sử dụng mode là mode web mọi người nhá. Em cũng copy và import CIL giống như hôm trước mình đã hướng dẫn rồi. Đây anh em có thể xem này, mode này web này. Và đường link đây là đường link không phải là bài viết cụ thể mà nó là một cái landing page mà có trong đấy có rất là nhiều bài viết rồi. Thì mình execute thử thì tự động nó sẽ trả cho mọi người tầm 20 20 bài viết mới nhất. Đấy. Ví dụ bài này là bài viết mới nhất này, đột phá khám chữa bệnh bệnh từ tự động hóa này, mọi người sẽ xem nhé. Đây, đột phá trong khám chữa bệnh nhờ tự động hóa. Đấy, thì đây là bài viết mới nhất. Thì bắt đầu là mình sẽ lọc. Mình sẽ lọc và mình sẽ lấy cái bài viết đầu tiên. Và sau đấy nó sẽ check xem cái bài viết này đã có ở trong cái phần file Google Sheet chưa. Đấy, cái này nó đã có rồi. Thì bây giờ mình lại phải xóa cái này đi. Mình sẽ chạy lại để cho mọi người test mà. Đấy. Thì bây giờ mình đã xóa rồi thì là nó sẽ check là đã chưa có ở trong cái file cái link ID bài viết mới nhất. Và bắt đầu là nó sẽ add cái ID bài viết mới nhất vào trong cái file Google Sheet. Sau đấy mình lại sử dụng cái mode là mode Article khi nãy mình hướng dẫn đấy. Đấy, mình kéo đường link này về và tự động nó sẽ đọc lại toàn bộ cái video, cái bài viết này. Nó trả cho mọi người là cái là title này, cái URL của bài viết đấy là slash đấy, và title của video của bài viết và toàn bộ video, toàn bộ content của cái bài viết đấy nhé. Đấy, sau đấy mình sẽ cho AI đọc lại và viết lại bài. Thì cái video này đọc lại bài và viết lại bài thì mình đã hướng dẫn anh em ở cái video này nhá, re-up website nhá. Tiếp tục đến cách thứ ba là từ một bài link URL cố định thì mình sẽ mở cái file Google Sheet lên. Thì đây chính là một cái link URL cố định đúng không? Thì bắt đầu là mình cũng đặt ở trạng thái là chờ đăng. Thời gian sẽ là thời gian hiện tại trừ đi 1 phút đối với anh em nào đang test nhé. Cũng lâu chạy xong ấy thì cái phần này là mình hướng dẫn anh em khi nãy rồi. Đấy, đọc này. Và ta bắt đầu là mình cũng sử dụng cái mode là mode article và tự động đọc lại toàn bộ cái phần nội dung bài viết đấy, và nó trả cho mọi người đây, content này, markdown này. Và sau khi đăng xong, đây nó sẽ trả cho mọi người một cái đường link bài viết như thế này. Đấy, cái bài viết này là lâu lắm rồi, công cụ AI và ứng dụng năm 2025 đấy. Từ một cái đường link này, top 10 công cụ AI ứng dụng thế giới năm 2025, thì tự động nó sẽ trả cho mọi người một cái đường link là ứng dụng công AI. Tại vì mình đang, ví dụ anh em nào muốn SEO từ khóa nào thì anh em SEO từ đấy. Tiếp tục là anh em có thể là cho chèn thêm, ví dụ như phần automation mình sẽ chèn là N8N vào, chèn internal link cho anh em AI content thì nó sẽ là app.private.api.com. Nó là tự động nó chèn theo đúng phù hợp với ngữ cảnh của bài viết và của blog mọi người nhé. Thì đây chính là ba cái cách mà anh em có thể là ba cái cách đầu tiên đấy, đầu vào để anh em có thể là viết được tự động hóa website. Và anh em thích làm như thế nào, chọn một trong ba cách hoặc là thực hiện cả ba cách cũng được mọi người nhé. Cái ba cách này để là, và anh em chỉ việc là nhân bản workflow lên thôi, còn cái phần đằng sau này là nó tương tự nhau. Tiếp theo mình sẽ chèn thêm một cái phần hình ảnh nữa, tại vì khi mà anh em chạy vào ấy, AI gen ra rồi thì tự động nó sẽ không mang được tính thương hiệu của anh em đúng không? Thì bây giờ ví dụ mình sẽ có một cái banner như thế này. Đây, ví dụ là mình sẽ có một cái banner như thế này nhé. Thì anh em add cái phần banner này vào trong phần hình ảnh thì tự động mà sử dụng đúng cái phần body của mình như thế này. Đấy, thì tự động nó sẽ là tạo ra hình ảnh này. Đây mình sẽ sử dụng khung là khung 16:9, kích thước là 1920 x 1080. Đấy, đầu tiên mình sẽ crop hình ảnh AI tạo ra trước và crop cả cái phân khung này. Hai cái nó phải cùng với kích thước của nhau và nó sẽ tự động nó chèn vào cho anh em. Tiếp tục là đối với phần get sitemap
Thì ở video trước mình có hướng dẫn rồi và anh em chỉ việc là thay cái phần tên website của anh em vào trong đây thôi. Ví dụ mình để đây là new.revitapi.com này. Đấy, thì tự động nó sẽ lấy được cái file sitemap cho anh em. Đây là sitemap này. Sau đấy mình sẽ sử dụng là convert từ sitemap ra JSON. Đấy, ví dụ ở đây là mình đang sử dụng là web WordPress đúng không? Thì nó sẽ ra các dạng sitemap như thế này và tự động nó sẽ check. Đấy, check xem sitemap nào đã có index. Nếu có rồi thì nó sẽ không xin lại nữa, mà nếu chưa có thì nó sẽ là xin index. Cái này thì anh em phải kết nối đối với giống như Google Sheets. Đấy, và quan trọng nhất là cái trường URL, và mọi người phải là tách được cái phần này ra nhé. Đây, ví dụ như là phần edit field đây, mọi người phải tách được này, tên này, true hay false này, kiểu thế. Đã index hay chưa này, giá trị là true hay false. Đấy, được chưa? Thì đối với video này mình sẽ đã hướng dẫn anh em được 3 cách này rồi. Anh em nào mà có thắc mắc gì thì anh em có thể là inbox trực tiếp cho mình, hoặc là nếu mà cần setup workflow như thế này thì cũng cứ inbox cho mình nhé. Thì anh nào là chưa có tài khoản N8N thì anh em có thể là sử dụng hệ sinh thái Revit API của bên mình nhé. Đây, anh em nào mà chưa có tất cả muốn học về AI hoặc là muốn sử dụng hệ sinh thái của API bên mình, ví dụ như là Get N8N này, API cho N8N này, công cụ về N8N này, AI dịch là đồng tiếng này, hoặc là AI tạo video, thì anh em có thể là liên hệ trực tiếp đối với mình ở trên web là revitapi.com nhé. Xin chào mọi người nhé.